đang có mặt tại nghĩa trang Lò Cà của thành phố Đà Nẵng để thực hiện cái nghi lễ này. Việc của em à? Dạ, cái này là góc làm việc của em. Ngày nào cũng vậy. Yeah. Dạ. Thế em đã quá quen với những cái hiện tượng này rồi đúng Dạ, không? đúng rồi. Nên là không còn sợ hãi gì hết. Dạ. Mất công bao nhiêu người. Sướng nhờ. Đây có nấu canh chua kìa. Gì bạn đặt cái treo trong miệng. Nấu canh chua kìa. Sữa này, sữa này. Đà Nẵng beautiful, sông Hoàng beautiful, cầu rồng beautiful và các em gái beautiful. Dẫu quyết làm cho tao cuồng, ngày nay sẽ tao cứ việc uống, còn cần là cứ việc cuốn và tao cứ thích làm việc mình muốn. Be true. Đà Nẵng hiện đang là mảnh đất phát triển năng động bậc nhất của Việt Nam. Những công trình mang tính biểu tượng cùng với tốc độ đô thị hóa chóng mặt khiến con người ta quên đi mất những giá trị tâm linh cổ xưa. Chính vì vậy, khi đặt chân đến đây, tôi không hề dễ dàng để tìm được những nơi đồn đại là có vong hồn đang lẩn khuất, những nơi u uất âm khí ở thành phố này. Tôi phải nhờ tới sự trợ giúp của cộng đồng chinh phục nhà ma và mạng Internet, dần dần hé mở những câu chuyện rùng rợn về một ngôi nhà nằm ở giữa trung tâm thành phố. Chú ơi, con hỏi là con đọc ở trên mạng ấy là có một cái nhà mà người ta bảo là bị ma ám ở đường Hoàng Diệu ấy. Chú có nghe nói câu chuyện gì không? Nghe nói gì đâu có. Không biết ạ. Ở đây mà đâu nghe gì đâu. Vâng. Anh có biết ở đâu ạ? Là chỗ cái bãi á. Dạ. Ở Bãi ra mấy đứa nhỏ. Cái nhỏ này này. Bả là cái lọc đó. Cái bãi mà hồi nếu nhà bà Hòa bán chè, nhà bà Hòa á. Đó, đó. Đó là em đánh cái số 356. 356. Đây là 270. Giờ đang thuê áo cưới rồi đó. À thế ạ. Đây khoảng cỡ 150 mét này thôi. Đây là 270 rồi là số 356 là nhà nữa đó. Khoáng kia kìa. À. Bên kia kìa, mà đâu kia có người ở đó, có người bán này bằng bạc, bạc kia là bạc. Giống như không đúng như hồi nhưng nó giống kia kìa, ở hai bạc. Vâng, vâng. Chị là bị bắt cũ đó. À thế ạ. Đây, đừng khoáng ở tới không phải này. Chắc trời ráng mà họ mới leo lên họ đi qua họ tưởng qua Bà Hòa bán chè đó, hầu nết, nghe hầu nết. Ủa bà Hòa bóng chạy hả? Ở nhà bà bán chè. Giờ được cưới đó. Đêm đó. Nhà của họ đó từ thời kỳ Ngụy tới trừ anh chứ cũng nhầm Vâng. tụi tôi sống ở đây là từ hồi nhỏ tới trừ đây. Nhà này là biết từ nhỏ. Đây cái nhà này đúng không ạ? À, em. Nhà đi mình thuê cũng là cái duyên với mình thôi. Mình cảm thấy mình rất là mến mình thuê. Ok. Thế tối nay thì mình có thể qua chỗ bạn ngủ được không? Được, ok, tối đi bạn có thể qua bên mình ngủ bữa trưa. Câu chuyện được kể khá chi tiết trên diễn đàn VOZ như sau. Em xin kể câu chuyện ma có thật. Em đã từng trải nghiệm và chứng kiến. Em là dân kinh doanh shop thời trang ở Sài Gòn, nhưng dạo đó làm ăn thua lỗ, trì trệ, có nguy cơ vỡ nợ, nên em chuyển ra Đà Nẵng để làm.
vừa tìm thị trường mới vừa trốn nợ luôn. Dạo thành phố Đà Nẵng gần 2 tuần mới kiếm được một cái mặt bằng, vừa đẹp vừa rẻ, diện tích cũng khá là ok. Mừng quá, điện ngay cho chủ nhà qua số điện thoại trên cửa. 15 phút sau thì chủ nhà tới. Chị chủ nhà mở cửa để em vào xem bên trong. Nói chung nhìn nội thất là em mê liền. Thuê căn nhà này khỏi phải cần sửa chữa nhiều vì nó đẹp sẵn rồi. Do người thuê mặt bằng trước làm áo cưới nên căn nhà được trang trí rất đẹp. Nhưng có một điều em rất băn khoăn là những cái lỗ được đục trên những bức tường. Cứ một lỗ thì có một gói vải màu vàng nhét vào trong đó. Tổng cộng em đếm từ tầng 1 và tầng 2 là 8 lỗ. Và nhiều nhất là ở 2 nhà vệ sinh có tới 3 gói vải ở mỗi nơi. Thêm nữa là những lá bùa được dán vào ở tất cả những cửa ra vào. Và đáng sợ hơn nữa là cái chuồng chim cu ở sân thượng. Ngay cửa ra vào sân thượng có đặt một chiếc gương được buộc một sợi dây màu đỏ ở giữa. Trong đầu em mường tượng ngay đến chuyện trừ ma, trấn quỷ, nhưng cũng không dám hỏi nhiều vì sợ chủ nhà phật ý. Tham quan căn nhà một hồi, em đồng ý với giá của chủ nhà đưa ra là 10 triệu một tháng. Sáng hôm sau, dọn dẹp tiệm xong, em qua ngay quán cà phê, rồi vờ hỏi chuyện chị chủ quán và được chị kể những câu chuyện như sau. Sau giải phóng, căn nhà này là của một cặp vợ chồng làm nghề thầy cúng, tức là thầy Pháp. Người chồng là một thầy Pháp rất có tiếng hồi đó. Ông đã trị cho không biết bao nhiêu người bị tà bệnh khỏi bệnh. Cái nghiệp thầy Pháp thì biết rồi, gieo nhân nào gặp quả đó. Ma quỷ nó thù ghét ghê lắm. Hai vợ chồng có được 2 mặt con trai, nhưng không hiểu sao cả hai đều chập mạch, điên điên khùng khùng, không tỉnh táo. 5 cậu con trai đầu lên 16 tuổi. Một hôm, người chồng đi cúng ở xa. Nghe đầu cúng tận Ái Nghĩa Quảng Nam lận, nên phải đi từ sáng sớm. Ở nhà, người vợ dắt thêm cậu em cũng đi chợ sớm, chỉ để mình cậu con trai đầu ở nhà. Đi chợ về, người vợ mở cửa vào thì thấy trong nhà vắng lặng đến lạ lùng. Gọi mãi cũng không thấy con lên tiếng. Chạy vội lên tầng 2 thì ôi thôi, cậu con trai cả treo cổ tòng teang trên cây xài nhà bằng sợi dây đai buộc quần áo thầy Pháp của cha, chết cứng tự bao giờ, hai mắt trợn ngược, lưỡi lè ra một đoạn dài. Nói về người cha, hôm đó đang cúng cho một bệnh tà ở Ái Nghĩa, tự dưng ông có cảm giác bất an ở trong lòng. Bấm độ chỉ tay thì biết được có chuyện ở nhà. Cúng vội xong, ông bắt xe đò về nhà ngay, nhưng đã quá muộn. Ông nói rằng con trai ông đã bị ma quỷ hãm hại, và con ma này nó sẽ không để gia đình ông yên ổn. Nó sẽ gây thêm những câu chuyện thương đau, xào xáo trong gia đình ông. Sau biến cố đau lòng đó, hai vợ chồng bán vội căn nhà rồi đi biệt xứ. Sau khi nắm được câu chuyện và biết rằng ngôi nhà nằm trên đường Hoàng Diệu, tôi quyết định đi tìm hiểu. Ngày tôi đến thì có 2 cái đám ma xuất hiện ở cái khu phố này. Ngày nào cũng có người đi ngang qua để nhìn ngôi nhà ma đường Hoàng Diệu như thế nào. Những cái tình tiết mà ở trong cái câu chuyện này nó kể ấy, ví dụ là những cái túi bùa và những chiếc gương ấy, thì khi bạn đến thuê thì bạn có thấy những cái
những cái đồ vật đấy không? Nói chung là mình đến thuê lúc đó mình không thấy cái gì hết, mình không thấy một cái gì hết. Nói chung là mình sửa nhà này, mình mua mình sửa tất tần tật lại, nhưng mình không có thấy gì hết trong cái ngôi nhà này hết. Nói chung là ngay cái vị trí mình đang đứng như thế này, mình biết đâu cũng có những cái đó. Là nói mình tâm linh thì cái này khoa học cũng chưa chứng minh được, mà mình cũng chưa chứng minh được, nên mà mình cũng là theo lương thôi, mình cũng có ngã một tí Phật giáo đó thì mình cũng thờ cúng, mình thờ cúng đường hoàng, mình ở đâu cũng đó mình thờ cúng đường hoàng, nên mình cũng thấy rất là bình an. Vấn đề ở nhà mình thì bàn thờ thì chỉ có một cái, hai cái, tất cả đó là mình thờ lên hết. Ở đó hồi xưa mình thuê là không có gì hết, tất cả những cái đó là mình thờ lên hết. Ví dụ như một mẹ Quan Âm thì mình tôn sùng mẹ Quan Âm, còn ở đó có một cái khám thì mình tín ngưỡng một người ai đó thì mình thờ người đó thôi. Đây thì thờ Quan Âm Bồ Tát, thì theo phong thủy thì cái ban thờ này nhìn thẳng sang bên kia thì cũng có một cái đại lý của Rin. Còn đây thì không biết là thờ cúng gì, nhưng mà luôn tụng kinh 24/24, một chiếc máy tụng kinh là một chiếc máy đốt trầm nữa. Thật may mắn cho tôi, sau một hồi thuyết phục thì người chủ đang thuê mở tiệm cưới ở đây đã đồng ý cho tôi ngủ lại để kiểm chứng những lời đồn đại có thật sự hay không, nhưng với hai điều kiện. Thứ nhất, không được đem bất cứ bùa chú gì tới, và thứ hai, anh ta sẽ ngủ lại cùng để canh chừng. Nhưng tôi không thể ở lại đó cả đêm với từng đó người. Như vậy thì sẽ không bao giờ tìm được điều tôi mong muốn. Tôi muốn thực hành một cách gặp ma mà tôi mới biết được trong ngôi nhà này lúc 3 giờ sáng. Và trong đầu tôi đã có một kế hoạch. Trước hết, tôi cần phải tới một nơi cách thành phố Đà Nẵng khoảng 20 cây số về phía tây nam. Đó chính là nghĩa trang Gò Cà. Khu nghĩa địa này cách đây 10 năm từng được báo chí đưa tin, dẫn lời vợ chồng ông Mai Chí Đức, thôn Phú Sơn Nam, xã Hòa Khương cho biết, gần đây, quanh khu vực này xuất hiện nhiều chứng bệnh mà trước đây không hề có, như máu nhiễm mỡ, gan nhiễm mỡ, bị viêm đường hô hấp. Đặc biệt là các bệnh mà trước đây không hề xảy ra với trẻ em thì nay cũng xuất hiện. Có những em độ tuổi từ 7 tới 13 đã bị gan nhiễm mỡ, máu nhiễm mỡ. Chính vì thế mà người dân nghi ngờ là nước bị nhiễm mỡ từ người chết phân hủy ở nghĩa địa. Tôi đang có mặt tại nghĩa trang Gò Cà của thành phố Đà Nẵng. Để thực hiện cái nghi lễ này cần lấy đất ở trên mộ và phải lấy những cái chân hương. Nếu muốn gọi vong nam thì phải lấy 7 cái chân, còn vong nữ thì là 9 cái chân. Và tôi đã chuẩn bị sẵn một số dụng cụ để có thể là lấy được ở nghĩa trang Gò Cà này. Ba cái này bao nhiêu tiền ạ? Cái này 10.000. 10.000 à? Để cho con. Đó luôn đó nó. Và
bây giờ cái công việc của tôi là sẽ phải tìm xem cái nấm mộ nào có đất, bởi vì hiện nay thì nghĩa trang ở đây nó đã được xây dựng rất là nhiều rồi, hầu hết là đã được lát gạch, bây giờ mà để kiếm đất thì cũng hơi bị khó. À đây này, em thấy cái chỗ này nó rất nhiều mộ này, không hiểu là cái gì mà chôn nhiều tập thể như này. Mình ra xem. Không hiểu là cái khu này là khu mộ gì mà có hai cái mộ lớn ở trên, còn dưới rất nhiều mộ nhỏ. À, đây là một cái hội táng, tức là gồm có ông tổ, ông cố, bà cố, còn sau đấy là đến rất nhiều con cháu. Vì vậy mà chắc là một cái họ hàng thì họ đã xây ở đây. Thì bây giờ ở đây thì tôi thấy là cũng rất khó để lấy được cái chân hương, bởi vì hầu hết là họ đã không có những cái bát nhang. Có lẽ thì chúng ta đi ra kia đi ra chỗ đầu kia xem nào. Đâu đây em? Dọn dẹp cho tất cả các mộ ở đây á? Anh bảo anh muốn làm một cái nghi lễ, nhưng mà về thành phố làm cơ. Thì bây giờ mọi người nói là phải xin được 7 cái chân hương ở 7 ngôi mộ và một ít đất mà đã đào huyệt lên rồi, tức là đã cải táng ấy. Ở đây có cải táng không nhỉ? Hốc lên. Ừ, Có. Em chỉ cho anh cái chỗ lấy được. Đi chỗ hốc à? Ừ. Đi xe ra đây không có. Xa à? Đi xe. Thế giờ mình lấy chân hương trước được không? Hương này chặt mình để chỗ mà họ gần hốc kìa. À. Quanh nó được. Nhanh. Đây đúng không? Đây này. Cái màu trắng này. Cái màu trắng à? Dạ. Cần phải quay che mất cái sau của anh. Trên kia được một ít đất. Cái đất cát này chính là cái mà gần với cái hòm nhất đúng không? Đầu tiên là chôn xuống, cho cái hòm xuống, cho cát lên, xong mới đổ đất lên trên đúng không? Lấy cái này để buộc lại. Bây giờ phải lấy 7 cái chân hương nữa. Thì mình sẽ lấy 7 cái thì mình sẽ phải trả lại người ta 7 cái nén hương, thì bây sẽ phải đốt sẵn ra cho 7 người, xong sẽ lấy của 7 chỗ 5, 6, 7.
Em có hút quẹt đấy không? Ngày hôm nay con đến đây thì xin các người cho con một cái chân hương này, và con sẽ để lại một cái. Phần mộ vô danh. Thừa mất một cái. Đây. Sở dĩ là lấy 7 cái là sẽ gọi một người con trai, vong người con trai thì là 7 vía. Lấy 7 cái. Em sinh năm bao nhiêu nhỉ? 98 á? Em làm đây lâu chưa? Từ năm bao nhiêu tuổi? Lớp 6 vậy. Lớp 6 à? Ngay sau khi đã chuẩn bị xong, tôi cần một người bạn đồng hành. Ở thành phố Đà Nẵng, tôi có một người bạn là Minh Long, đang làm thợ xăm có tiếng tại đây. Không ai phù hợp đồng hành với tôi hơn người bạn này. Tuyệt vời có thể quay vào giữa khuya, thêm cầu rồng nơi lý tưởng để FA kiếm nửa kia là em út trên đất nước không rộng lớn như thủ đô, nhưng cảnh đẹp thì khỏi phải bàn tham quan chừng nào mới đủ. Đó bình minh ngồi dưới biển sống dạt dào là bao thích, ngắm bán đảo tên Sơn Trà hình cây nấm như con nít, sương mù mịt và hiểm trở đường vòng vèo đèo Hải Vân, nhìn từ đây thấy làng chài. Tôi đang ở căn nhà Hoàng Diệu số 358. Đêm nay thì ở cái hẻm đối diện đang có một đám tang. Họ thức đêm và chúng tôi đã nhờ được để cho ngủ lại tại đây. Bây giờ là 1 giờ hơn. Hai em. Em ngủ ở đây à? Dạ dạ. Anh lên là 2. Ok. Dạ. Đây là nhân viên ở đây thì tối ngủ lại. Thế em ở đây là lâu chưa? Dạ em ở đây được 2 năm ạ. 2 năm à? Ok. Chắc là có nhiều chuyện để lát anh hỏi han nhé. Dạ.
Sau khi phân chia nhiệm vụ của từng người, đêm hôm ấy, chúng tôi tới ngôi nhà gõ cửa xin ngủ nhờ. Nửa đêm, tôi không được phép sai sót hay gây bất cứ tiếng động nào trong giấc ngủ say của tất cả mọi người để có thể bí mật tiến hành các công việc của mình. Bạn đồng hành của tôi lúc này là chiếc máy quay và đèn pin, vì nhiệm vụ của Minh Long là nằm ngủ để tránh sự nghi ngờ, đề phòng. Bước vào căn nhà, từ lầu 1 đến lầu 2 đều đã được sửa chữa theo phong cách hiện đại, phục vụ cho mục đích trưng bày, giới thiệu các dịch vụ ảnh cưới. Đây là một trong những tiệm ảnh cưới hoạt động hiệu quả nhất của Đà Nẵng, nên được đầu tư khá đẹp. Trên lầu 2 bây giờ là phòng nhân viên chụp và chỉnh sửa ảnh, làm rồi ngủ lại. Hơn 1 giờ sáng, cái giờ mà tất cả đều khó cưỡng lại cơn buồn ngủ sau một ngày mệt mỏi. Chỉ còn lại mình tôi với những suy nghĩ và dự định tôi phải làm gì khi mà la liệt người đang ngủ dưới sàn nhà. Thôi, cũng là một cái hay, không ai theo dõi mình cả. Tranh thủ quan sát một vòng căn phòng này đã. Căn nhà tuy nhỏ nhưng được bố trí nhiều nơi thờ cúng, khác xa rất nhiều so với tưởng tượng của tôi khi đọc câu chuyện trên mạng. Bây giờ vẫn còn sớm, tôi sẽ chợp mắt một chút rồi tầm 3 giờ dậy xem có chuyện gì xảy ra như lời đồn đại hay không. Đang khá hoang mang, không biết có nên thực hiện nghi lễ cách gặp ma, thì bất ngờ cái giá để bàn phím máy vi tính nơi tôi ngồi từ từ di chuyển mà tôi không hề chạm vào. Lý trí của tôi bảo có thể là tình cờ thôi, nhưng tâm linh thấy có điểm. Vậy là tôi có thêm động lực để thực hiện nghi lễ.
Đây là một trong những cách gặp ma phổ biến được lưu truyền trong nhân gian. Lấy đất đã nhuốm tử khí ở nghĩa địa, dùng 7 chân nhang quấy đều rồi bôi quanh 2 mắt. Vào giờ linh, ắt sẽ thấy điều mình muốn. Mà điều tôi muốn chính là điều các bạn cũng muốn. Đó là nhìn thấy ma, những vong hồn còn tồn tại ở ngôi nhà này như lời đồn đại.
Vậy là cả đêm tôi không thấy bất kỳ điều gì mà mình mong đợi. Là mục đích của tôi đến đây, có mặt tại ngôi nhà bị đồn đại nhiều nhất thành phố Đà Nẵng. Tất cả chỉ là những cảm giác, những luồng gió lạnh sống lưng khiến tôi giật mình. Ông bà ta có câu, có thờ, có thiêng, có kiêng, có lành. Có thể người chủ thuê mới đã rất tôn kính những vong linh ở đây, nên không bị trêu ghẹo xua đuổi, thậm chí còn được họ giúp đỡ. Từ một shop nhỏ, giờ đã mở rộng trở thành thương hiệu có uy tín và trách nhiệm nhất Đà Nẵng, là địa chỉ của các cặp đôi chuẩn bị cưới tìm đến. Phạm vi hoạt động của tiệm
giờ không chỉ ở Đà Nẵng mà còn ra tận cả nước ngoài để chụp hình cưới. Nhờ sự thật thà và thành tâm, ông chủ Rin đang thành công trong lĩnh vực của mình và phá tan được cái rớp của những người sống trong căn nhà này trước đó. Điều tôi cảm thấy có sự liên quan giữa câu chuyện trên mạng và thực tế là dấu vết của những chú chuột và sự tự di chuyển của đồ vật. Ngoài chiếc G để bàn phím là cánh cửa trên tầng 2. Nó cứ đẩy qua đẩy lại, dù không có gió, và không dễ giải thích như với chiếc bàn phím. Vẫn đung đưa, không biết mọi người thấy không? Thấy đung đưa. Tôi đem sự thắc mắc này hỏi nhân viên ở đây. Ngày nào cũng vậy. Yeah. Thế em đã quá quen với những cái hiện tượng này rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Nên là không còn sợ hãi gì hết. Dạ. Tối qua anh còn thấy là cái giá để bàn phím nó tự nó đẩy ra. Dạ đúng rồi, cái này là cái giá này là nó hay đẩy ra lắm. Còn cái đồ vật nào mà nó cũng tự nhiên nó di chuyển như thế không? Ngoài cánh cửa với những cái bàn phím ấy ra. Em nghĩ là chắc hết rồi. Yeah. Tối qua ngủ ngon không em? Không biết gì, Không biết gì luôn à? không biết chi. Định hỏi là có thấy chuyện gì xảy ra không? Có cảm giác gì không hay có mơ hay cái gì không? Không có cảm giác gì, mơ thấy cái gì đâu. Ngủ một giấc cho đến khi Ngủ một giấc mà không cần báo thức. Em ở cái nhà này cũng gần được 3 năm rồi. Lúc mà đầu tiên cho mình thuê thì nó cũng không có cái tin đồn này. Sau khoảng thời gian mình làm ở đây tầm khoảng 6 tháng rồi á, thì mình không biết cái tin đồn nào từ đâu đến. Thì nó sẽ viết trên mạng, nó tung trên mạng. Như vậy thì mình cũng đọc, mình cũng nghe, rồi vợ mình cũng đọc và mình cũng nghe. Nhưng lúc đó thì vợ mình cũng rất là sợ hãi, thì vợ mình cũng về nhà ngoại ở. Lúc đó thì còn có mình chụp hết. Một mình cũng vì mình ở đây 6 tháng rồi, mình không thấy bình thường mà. Vì nghe tin đồn đó thì vợ về thôi, mình quyết định ở lại. Nói chung là mình quyết định ở lại, một mình ở lại. Ngay hồi đó là ở kêu ở lầu 2 thì có cái gì đó, thì mình tối rồi mình lên ngay lầu 2 mình ngủ. Mình ngủ đêm đến sáng mình cũng chả thấy cái gì hết. Lúc đó thì thật sự là mình biết trong thị trường thì không biết cạnh tranh với nhau hay như thế nào thì mình không có biết. Nhưng mình phải cố gắng chứng minh ở đó nó không có gì, nên mình phải ở như thế. Sau khoảng 1 tuần thì vợ mình không chịu về, thì vợ mình cũng cuối cùng cũng bồng con lên ở cùng chung với mình ở trên đó. Thì từ đó đến giờ mình ở không có vấn đề gì xảy ra hết. Mà mình kinh doanh ở đây cũng tốt hơn những chỗ khác trước mình thuê kia. Đó là những cái hồi xưa mình đến đây thì có tầm khoảng 4-5 nhân viên. Bây giờ hiện tại nhân viên mình tới khoảng 40 mấy người. Đó là ở đây mình rất là tốt. Nếu mà tâm nguyện của mình mà làm tốt mà đủ điều kiện thì mình sẽ mua căn nhà này. Quán bán đắt gì trong tư mà quỷ gì. Nghĩ là lăng xê thương hiệu họ, nhưng mà họ không lăng xê, thằng chủ không lăng xê gọi đồ á. Nhưng mà mấy người khác họ làm đám cưới ở đó kìa, họ muốn giúp cho vì đám cưới nào giúp thôi, để cho có từ thiện thì đâu chứ biết, mà giờ muốn giúp á. Nhưng mà đăng thường như Bắc Ngọc phải đăng lên bình thường có gì đâu, ai nhớ. Đúng rồi. Muốn cái điểm nhắn gì đó, làm muốn điểm nhắn gì cho dân họ biết dễ nhớ thì mà làm cái hình đan gì đó lên để cho cái gì đó thôi, có cái gì đâu mà. Nhưng mà với thằng trên mạng muốn nổi tiếng cũng làm second đồ bậy bạ, hát cái tàu lao từ nó nhạc chế đồ nổi tiếng đó, có gì đâu mà nó lung tung của cơ kiểu có tiếng nổi tiếng với đường mau quỷ gì trừ cái kia hầm máy được không. Cảnh đẹp thì còn đó, người tạo đã đi mất. Hình bóng người lãnh đạo Đà Nẵng xin ghi cất. Duy nhất chỉ duy nhất người cha Nguyễn Bá Thanh. Công ơn người đã tạo, ôm trọn vào lòng không xóa nhanh.
bước, từng bước mà nó chắc chắn vào. Ở thử thách tiếp theo, tôi và những người bạn đồng hành đến từ fanpage Hãy Thách Thức Tôi đã có mặt tại cố đô Huế để khám phá những địa danh, những nghi thức tiếp cận với thế giới tâm linh. Hãy đồng hành cùng với chúng tôi trong tập 17 chinh phục nhà ma. Hôm nay luôn. Thôi nói chung mình cũng tôn trọng người đã khuất anh, mình làm thì mấy cái đây thì mình liên hệ qua họ thôi, chứ còn cũng không nên như vậy. Có phải em cũng muốn gặp người thế giới bên kia đúng không? Em theo đi phụ thôi chứ còn Hả? thật ra em vẫn có một khoảng cách với những người đó. Nói chung là chán lắm.